Chương 73. Những vách cơm giấu trong mái tóc. Một đêm nọ, khi đang tọa thiền ngoài sân tịnh thất trên núi Linh Thú, Phật mở mắt và thấy có người đứng lấp ló sau cây đại thọ. Phật lên tiếng mời người ấy đến. Với ánh trăng vằn vặt, người ấy đặt gươm xuống sân đất và quỳ xuống lạy Phật như thế sao? Phật hỏi: ông là ai? Đến đây để làm gì? Con xin lạy Sa môn Cồ Đàm. Con xin lạy Sa môn Cồ Đàm. Con chân định tới đây để giết ngài, nhưng mà con thấy ngài con không dám. Con đã cầm gươm định bước tới có hơn 10 lần rồi, mà không lần nào con dám bước tới. Con quyết định thôi không giết ngài nữa. Nhưng con lại sợ nếu con không giết ngài thì khi về con cũng sẽ bị chủ tướng con giết chết. Con chưa biết làm sao thì Sa môn gọi con vào. Con xin lại Sa môn Cồ Đàm. Con xin lại Sa môn Cồ Đàm. Phật hỏi: ai đã sai anh đến giết Như Lai? Chủ tướng của con, nhưng con không dám nói tên chủ tướng của con đâu. Anh không nói cũng được, nhưng chủ tướng của anh nói với anh như thế nào? Bạch Sa môn, chủ tướng của con chỉ cho con đường phải đi lên núi, và chỉ cho con một con đường khác để trở về sau khi làm xong nhiệm vụ. Anh có vợ con gì không? Bạch Sa môn, con chưa có vợ con gì cả. Con có một bà mẹ già. Anh nghe đây, nghe cho thật kỹ và làm theo cho thật đúng. Anh hãy về nhà ngay đi và đem mẹ anh vượt biên giới trốn sang nước Câu Tắc La ngay lập tức. Anh đưa mẹ sang bên ấy tị nạn và sinh sống. Nhưng anh đừng xuống núi bằng con đường mà chủ tướng của anh đã chỉ bày. Nếu xuống núi bằng con đường ấy, anh sẽ bị mai phục giết chết giữa đường. Anh xuống núi bằng một con đường khác, đi ngay đi. Người lạ mặt lạy xuống một lạy nữa rồi đi mất, để lại thanh gươm trên nền đất. Sáng hôm sau, hai đại đức Xá Lợi Phất và Mục Kiền Liên tìm tới viếng Phật. Hai vị bạch: chúng con nghĩ là để lúc chúng con phải đi qua bên ấy để giúp các anh em khất sĩ đã vì dại dột mà đi lầm đường lạc lối. Chúng con xin phép Phật cho chúng con vắng mặt một thời gian. Phật nhìn hai vị đại đệ tử: các thầy đi thì đi, nhưng các thầy hãy giữ gìn cẩn thận và làm mọi cách để bảo toàn thân mạng. Vừa lúc ấy, đại đức Xá Lợi Phất trông thấy thanh gươm trên nền đất. Đại đức đưa mắt nhìn Phật, không nói. Phật gật đầu: đúng như thế. Hồi hôm có anh lính được lệnh lên ám sát Như Lai, nhưng đã được Như Lai độ cho rồi. Thanh gươm ấy cứ để đó. Chừng nào cư sĩ Kỳ Bà lên núi, Như Lai sẽ nhờ cư sĩ đem xuống núi. Đại đức Mục Kiền Liên nhìn bạn: bỏ Phật mà đi trong lúc này để không được an tâm, sư huynh nghĩ sao? Xá Lợi Phất chưa trả lời thì Phật nói: các thầy cứ an tâm mà đi. Như Lai có đủ tỉnh thức để tránh được những tai họa có thể xảy tới. Người an ủi các thầy khất sĩ: này các vị khất sĩ, các vị đừng buồn nữa. Như Lai biết là ở đâu, lúc nào. Xá Lợi Phất và Mục Kiền Liên cũng không phản bội Như Lai đâu. Nghe Phật nói, các vị khất sĩ cảm thấy yên dạ hơn. Họ xin phép được ngồi yên lặng một lát với chân Phật. Ngày hôm sau, Phật được y sĩ Kỳ Bà mời về tịnh xá riêng của ông trong vườn xoài để thọ trai. Đại đức A Nan Đà cùng đi với người. Phật và đại đức A Nan Đà vừa thọ trai xong thì Kỳ Bà thông báo có Hoàng Thái Hậu chỉ để ý đến thăm ông, và vì nghe nói có Phật ở đây nên Thái Hậu xin vào viếng người. Phật biết cuộc viếng thăm này đã được y sĩ Kỳ Bà sắp đặt trước. Người cho mời Thái Hậu vào. Lại Phật xong, Thái Hậu bật khóc nức nở. Phật để yên cho Thái Hậu khóc. Một hồi sau, người nói: có chuyện gì xin Thái Hậu cho Như Lai biết. Thái Hậu nói: bạch Thế Tôn, tình trạng Thượng Hoàng rất nguy ngập. A Xà Thế quyết định bỏ đói Thượng Hoàng cho đến chết.
Nó không cho con đem thức ăn vào cho Thượng Hoàng nữa. Rồi bà kể cho Phật nghe rằng mới hôm đầu tháng bà còn được phép mang cơm vào cho Thượng Hoàng Tần Bà Sa La. Nhưng sau đó mấy hôm, khi bà vào thăm Thượng Hoàng, quân lính chặn lại và lấy mất thức ăn. Bà vào thăm Thượng Hoàng mà chỉ biết ngồi khóc. Thượng Hoàng an ủi bà, nói rằng người không oán giận A Xà Thế. Ngài nói, Ngài nhịn đói mà băng cũng được, miễn là nước nhà không bị một cuộc nội chiến tàn phá. Sáng ngày hôm sau, bà giấu mấy vết cơm nhỏ trong tóc của bà, và bà cũng mang trên tay ít thực phẩm để vào thăm Thượng Hoàng. Bọn lính canh chặn bà lại, lấy mất thức ăn trên tay bà, nhưng không biết bà có giấu cơm trong mái tóc. Thượng Hoàng đã ăn cơm ấy. Bà đã làm như thế được 8 hôm. Thấy Thượng Hoàng không chết, A Xà Thế bắt quân lính khám xét bà rất kỹ. Chúng tìm thấy cơm trong tóc bà. Vậy là bà không thể đem cơm vào cho Thượng Hoàng được nữa. 3 hôm sau, bà nghĩ ra được một cách mới. Bà nấu một loại đề hồ đặc gồm có sữa, mật ong và bột. Bà tắm gội sạch sẽ, lau mình thật khô, rồi trát một lớp đề hồ lên thân thể, đợi cho ráo rồi mới mặc xiêm y. Quân canh không thấy có thức ăn và cơm giấu trong tóc, liền để cho bà vào. Vào tới nơi, bà cởi áo và bóc lớp đề hồ ra để Thượng Hoàng ăn tạm. Bà đã làm được 2 lần như thế, nhưng bà rất sợ là trong một vài tuần, mưu của bà sẽ bị khám phá và bà sẽ không còn được phép vào thăm Thượng Hoàng nữa. Kể tới đây, Thái hậu lại ôm đầu khóc. Phật lặng thinh. Một lát sau, người hỏi về tình trạng sức khỏe của Thượng Hoàng, về vật chất cũng như về tinh thần. Thái hậu nói Thượng Hoàng đã ốm đi nhiều, nhưng vẫn còn khương kiện. Tinh thần Thượng Hoàng rất cao. Ngài không tỏ vẻ oán hận hay buồn rầu gì cả. Ngài vẫn còn cười nói như không có chuyện gì xảy ra. Thì giờ trong tù, Ngài dùng vào việc thiền tọa và thiền hành. Có một hành lang khá dài, Ngài thường đi thiền hành dọc hành lang đó. Phòng giam Ngài có một cánh cửa có chấn song. Từ khung cửa ấy, Ngài có thể nhìn thấy núi linh thú. Ngài ngồi trước cửa ấy để nhìn về linh thú mỗi ngày, ngồi rất lâu, ngồi thiền. Thượng Hoàng cũng ngồi ở đấy, mặt xoay về núi thú. Phật hỏi Thái hậu xem bà đã đưa tin về vua Pasenadi chưa. Bà nói là bà chưa có phương tiện. Phật nói người sẽ nhờ một vị khất sĩ đưa tin về xá vệ giúp bà. Thái hậu tạ ơn Phật. Bà kể cho Phật nghe là hồi A Xà Thế chưa sinh, các chim tinh gia đã đoán rằng A Xà Thế là người sẽ phản lại vua cha. Bà nói hồi bà còn mang thái tử, một hôm không biết vì cớ gì mà bà rất thèm cắn vào bàn tay của vua Tần Bà Sa La mà hút máu. Bà hoảng kinh, không ngờ rằng chính bà mà lại có được cái ý tưởng và cái thèm khát ghê gớm đó. Từ nhỏ đến lớn, chưa bao giờ bà dám nhìn người ta giết một con gà hay một con cá. Bà rất sợ khi thấy máu chảy. Nhưng hôm ấy, thực sự là bà muốn cắn tay vua để hút máu trong tay Ngài. Bà chống trả lại sự thèm khát đó một cách tuyệt vọng. Cuối cùng bà ôm mặt khóc nức nở và cảm thấy tủi hổ vô cùng. Một hôm khác, trong bữa ăn, vua Tần Bà Sa La cầm dao gọt trái cây làm sau đó mà bị đứt tay. Mấy giọt máu chảy ra. Lập tức bà ôm lấy tay vua đưa miệng hút máu chỗ bị thương. Vua rất lấy làm lạ, nhưng vẫn để cho bà hút. Hút xong mấy giọt máu, bà nằm lăn ra khóc nức nở. Hoảng kinh, vua tới nâng bà dậy hỏi han. Bà phải nói cho vua nghe cái thèm muốn ghê gớm đó của bà. Bà đã chống trả lại một cách kịch liệt, nhưng cuối cùng bà đã bị thua. Bà biết cái thai trong bụng bà đã là nguyên nhân đưa đến cái thèm khát kỳ dị đó. Các chim tinh gia được vua mời tới đều nói rằng đứa con trong bụng sau này sẽ làm hại vua và đề nghị nên tiêu diệt nó. Vua Tần Bà Sa La không chịu, bà cũng không chịu. Tuy nhiên, khi sinh thái tử đã được đặt tên là A Xà Thế. Tên này nghĩa là kẻ thù không sinh ra. Phật khuyên bà đừng nên vào thăm Thượng Hoàng mỗi ngày, cứ 2 hoặc 3 ngày thì mới nên vào một lần, để vua A Xà Thế khỏi nghi.
Mỗi lần vào thăm như thế, bà có thể ở lại với vua thật lâu. Đề hồ bốc ra nên để dành và ăn mỗi ngày một ít thôi, đề phòng bị trường hợp Thái hậu bị cấm vào thăm viếng. Dặn dò Thái hậu xong, Phật từ giả Kỳ Bà và trở về núi Thú.